một cái dòng cá mới mình lai đạo từ con trống full red BDS với lại con máy là Ivory, thì nó ra một cái dòng rất là lạ. Đây là cái đời con của cái mình vừa lai tạo là con trống BDS full red với lại máy Ivory này. Nó ra là một tựa như ví dụ một số con trống là nó ra cái màu giống như HB Blue. Rồi con máy là hiện tại nó còn nhỏ, nếu như nó to lên một xíu nữa mình thấy rõ là một số là đuôi màu đỏ, không biết là dòng gì, thì một số là nó pha trộn giữa hai cái dòng luôn. Như con này nó là con vừa mang một màu là đỏ với lại một con đuôi của Ivory nhìn rất là cưng. Đây, mình quan sát kỹ hơn thì những cái con máy nó cái màu cái đuôi hiện tại nó chưa lên, nhưng mà nó có lú lên một số màu tựa như cái dòng mà Yellow King á, bạc bạc vàng vàng. Đây thì mình quay nó không cho có được rõ lắm, nhưng mà mình nhìn vào thực tế đó, có một số con này này cái màu nó giống như con Yellow King á. Mình quay rõ hơn cái con Full Red BDS, cái dòng mà mình lại với con kia nó cũng chung dòng với nó thôi. Đây là đời con, còn nhỏ nhưng mà vây rất là bung, tầm hơn 1 tháng tuổi. Cái dòng Guppy mà Full Red này nhìn nó màu đỏ tươi rất là bắt mắt, thì thời gian tới mình tính sẽ lai tạo giữa cái con trống Full Red BNS này với lại con máy là HB Retro. Mấy cặp HB Red này là mình chưa sinh sản lần nào, đây là mình ghép lần đầu tiên, tại vì mình để nó sai tầm 3 tháng rưỡi mình mới ghép cho nó rất là to. Khi mà nó sinh được lứa đầu tiên rồi, mình sẽ lấy mình ghép với lại dòng Full Red BDS nó sẽ ra cái dòng như thế nào, lúc đó mình sẽ quay cho các bạn coi. Ví dụ như đây một dòng này là hồng hạt rô, nó là cái đời lai về sau cái dòng HB Red đó, nó ra cái màu rất là đẹp, màu nhạt nhạt.